line, and we make saffron-infused skincare products. And we're the first Vietnamese-owned beauty brand to be launched in Nordstrom. And within the first 30 days, we're officially sold out, which is incredible news. And to go back, this journey has been way back when I was growing up in Vietnam. So growing up in Vietnam, as a lot of us, to entertain myself, I discovered YouTube. And that was when I discovered Rochelle Fine. And she really opened me up to the world of beauty, and that was my escape. So I would go home from school and I would just, love watching makeup tutorials and skincare reviews and things like that. And it's always been a hobby of mine, but I was never like, this is my goal or this is my career. So then when I moved here and unfortunately lost my parents very young, I couldn't go to school anymore and had to start my family very young. And after going through a postpartum depression, giving birth to my son, I discovered medicinal saffron. And when I was at the lowest point of my life, I really wanted to do something for myself. I really wanted to really chase my dream because prior to that, I helped my husband build his business, and it was his dream and it was his goal. It was never mine, even though we're partners, and it just didn't felt like me. I didn't want to leave this earth and still wanted to regret that I could have done something different or I could have chased my dream. So after discovering saffron and how it's beneficial for your skin, I decided to found my brand. And the reason why I chose France to manufacture all of our products is because European standards are very high, and when you make your products, cosmetics products in France or in the European countries, it's easier to export elsewhere. Cô lựa chọn là Pháp là một cái nơi để mà sản xuất, tại vì cô nghĩ rằng là Pháp hoặc là châu Âu là có những cái yên tâm liên quan tới cái vấn đề sản xuất mỹ phẩm, cho nên nếu mà sản xuất cái đó sẽ rất dễ dàng để mà xuất qua những nước khác. And 2 years I started with the Vietnamese community, and the first year I met chị Thanh Thảo, and she's, for you that don't know, she's a legendary Vietnamese singer, and after meeting her, she loved our product. Đã gặp cô ca sĩ Thanh Thảo là một cái người ca sĩ nổi tiếng ở Việt Nam, cho nên là sau khi gặp nhau thì cô Thanh Thảo rất là thích cái sản phẩm của cô này, và cô ấy sẽ giúp cái sản phẩm của cô này phát triển ra. Năm ngoái thì bắt đầu từ năm ngoái cô quyết định là bước ra khỏi cộng đồng người Việt để mà phát triển ra nhiều cái cộng đồng khác. To really branch out and chase after your dream. And if your dream is to have your products in Sephora, I want to be the one that show the next generation that it is possible. Cô nói rằng là hãy cứ theo đuổi giấc mơ, tại vì là một cái người mà đã có sản phẩm ở trong cái chuỗi của Sephora thì tôi nghĩ rằng là cô có thể cho mọi người lớp trẻ hiểu được là cái chuyện đó là hoàn toàn gọi là có thể. Bây giờ thì đã 3 năm cô đã có cái sản phẩm ở trong cái thương hiệu Nordstrom rồi. A testament that whatever that you dreamed of, and if you work hard enough, you work smart enough, you're being scrappy. Cô nói rằng là nếu mà cứ làm việc thông minh, làm việc chăm chỉ thì sẽ thành công thôi. Cô ấy bắt đầu bằng từ nhà, từ cái khoản tiền riêng của cô ấy mà không cần phải gọi là gây quỹ hàng triệu đô la. Chỉ có mình tôi và chồng của tôi thôi. So sánh với những cái thương hiệu rất lớn ở trong nước Mỹ này đó, thì thường là ta phải có hàng triệu đô la mới có thể có một cái thương hiệu được.
cái vấn đề là cần phải biết về cái thị trường của mình. That is your point of difference. And if Đó that là is your chính là point cái of điểm khác difference, biệt it của mình doesn't đó. really matter how much money you have or don't have. Không cần The biết là mình có bao nhiêu customer will tiền. see, the customer will be able to appreciate like the thought and the, you know, like the journey that you put into your products. So it will happen. Nó sẽ được thành công. Cái con đường nó sẽ có that lên is xuống. like my journey and, Nhưng mà đó là chính là cái con đường của chúng tôi. Tôi rất là cảm tạ là tôi có cơ hội để có thể mà chia sẻ cái câu chuyện của tôi ở đây. Cảm ơn chị Mindy đã mời tôi. Tôi rất là cảm ơn. And now, Chef Việt, how about sharing us your story? You have a chain of 10, not a chain, but like 10 different concepts restaurant currently, and I think you're working on more. So can you share a little bit about key concepts? Đây là một cái mở nhiều cái nhà hàng nổi tiếng ở Việt Nam, Cali nè, quận Cam, nhà hàng Fox, rồi một số nhà hàng rất là high-end và sang trọng ở vùng Nam Cali này. Bạn này mới ở Hoa Kỳ mới có 21 năm mà thôi, rất là mới. Lần đầu tiên tôi được chia sẻ câu chuyện của tôi. Qua Mỹ vào năm 2002 như là một du học sinh, rồi quay trở về lại Việt Nam. Tại vì gia đình cô ấy, gia đình anh ấy có bố mẹ làm ăn, cho nên là muốn anh ấy quay lại làm việc với bố mẹ. Rồi sau đó là gia đình bị băng cấp C, tức là bị phá sản, là kiếm con đường riêng của anh. It's kind of nerve-wracking that I have the dean of UC, Cal State Fullerton here. I don't know if he's still here, but I'm a dropout. Thật là hồi hộp khi mà thấy có các lãnh đạo của trường Cal State Fullerton đã mặt ở đây, tại vì tôi là một học sinh học giữa chừng bỏ ngang ở thành phố ở Đại học Fullerton. I had a bunch of other businesses. I was mainly in IT for a little bit, and then found out that none of the businesses that I started actually worked một thời out. gian thì nghĩ ra là cái đó nó không phải thích hợp với anh. And every time I fail at the business, I always go back into the restaurant industry. Rồi mỗi lần mà tôi làm ăn mà nó bị không có thành công, tôi quay lại làm ăn ở trong cái lĩnh vực nhà hàng. So restaurant has always felt like home to me. Làm nhà hàng, làm trong lĩnh vực nhà hàng luôn luôn là cảm thấy rất là an toàn, như là trong gia đình đối với tôi. Writing a business plan for about a year and a half or so, I called at least 40 something people to ask for $5,000 here, $10,000 cái kế hoạch tài chính, kế hoạch làm ăn. Xong rồi tôi gọi khoảng chừng 40-50 người để mà đầu tư vô tôi. Có người thì tôi gọi chừng 50 ngàn trở lên. Nhưng cuối cùng có khoảng chừng một số người đầu tư, khoảng 20 ngàn mỗi người. Và bắt đầu mở ở quận Cam, ở Little Saigon, là cái nơi mà tôi cảm thấy nó như là nhà vậy đó. Nơi tôi muốn ở. So there's a pad that opened up in Borden Park, and I felt it was probably the easiest thing for me to get into the industry. So we opened a first location and learned my way through. Tôi mở cái tiệm đầu tiên, xong bắt đầu tự học làm sao mở cái tiệm như thế này. Từ 2014 tới 2015 tôi nhận ra rằng là mở nhà hàng đúng là một cái nó có trong máu của tôi rồi. Cũng một phần là vì tôi là một người nấu ăn. Tôi muốn chuyển những cái khái niệm về món ăn tới khách hàng. 2016 tôi mở một cái tiệm ăn nhỏ. Probably a calling, because we always wanted to be right in the heart of Little Saigon, and it was actually Minh Tuyết. He's a singer at that time. Very Tôi mở cái đó xong rồi cô ca sĩ Minh Tuyết cũng
cũng tham gia, nhưng mà cô ấy rồi cuối cùng cô ấy bận quá, cô ấy giao lại ngược lại cho tôi. Anh ấy đang nói về cái tiệm Vox rất nổi tiếng ở góc kế bên Sài Gòn Performance Center đó, ở chỗ góc đường Eddie Joe. Cái nơi đó, Sài Gòn Performance Center là một cái nơi mà nó có rất nhiều những cái buổi trình diễn, cho nên người ta hay tới coi đó. 2016 tới 2017 thì tôi quay lại cái chỗ đó và muốn làm cái gì mới, và muốn làm một cái loại mà thức ăn mà gọi là có sự gọi là trộn lẫn giữa các nền văn hóa, các nền ẩm thực. Chúng tôi mở Vox Kitchen. Thì không biết ở đây có ai tới ăn chưa? That we can use, and every single time that we open using the same formula, it kind of worked. And right after that, we mở được felt cái strong Vox enough Kitchen thì tôi nghĩ tôi phát hiện ra được cái công thức là có thể khi mở cái nhà hàng mới thì sẽ áp dụng công thức như vậy. So we actually signed up with Dave's Hot Chicken, The Alley, to bring The Alley from Taiwan to the US. And so at that time we were running around 6-7 locations. We felt like tới thời at gian that đó thì time chúng tôi đã có we're 6-7 probably tiệm invincible. rồi. That's what I thought at that time. But no. So every time that we opened something, our success rate was. I don't know if people understand that when you open something, you think that your success rate should be in about 80 to 90%. That's actually not true. Based on our record right now, our success rate is right around 55%. So for every 2 to 3 restaurants we open, at least one restaurant closed in. Mọi người cứ nghĩ là mở nhà hàng thành công 80% không đúng như vậy. Đối với chúng tôi là khoảng chừng 55%. Cứ mở 3 nhà hàng thì một nhà hàng sẽ bị đóng. Càng ngày tôi càng hiểu được công thức hơn, tôi biết được là cái khách hàng muốn cái điều gì. Xong rồi từ từ chúng tôi nhìn ra những cái công thức như vậy và chúng tôi mở một cái công ty về vấn đề gọi là quản lý. San Francisco, these are all Michelin star restaurant chefs, and they really want to go back to Little Saigon. It's like, what if we use the same formula and apply it for everybody, and we just become more of an investment firm instead. Có dùng cái công thức đó để mà áp dụng vào mọi công ty và nó trở thành một công ty đầu tư. And during that time, we're using the same formula just to restart a company called Gem Dining. Xong rồi tôi dùng cái công thức đó để mở một cái nhà hàng mới tên là nhà hàng Gem Dining. Một cái nhà hàng cũng nằm ở vùng Palm Valley đó. And so Gem Dining started in about 2019. And guess what? 2019 chúng tôi mở Gem Dining, và xong rồi 2020 thì lại bị cái đại dịch. And so our success rate going from 50% to 52%, 55% to about 58%. Cái mức độ thành công của chúng tôi đi từ 50 tới 51, 52 tới 58% cái tỷ lệ thành công. To plug into the formula. And so key concept now has become more of an investment and a startup firm. Bây giờ so we use actually the same cái khái niệm của chúng tôi bây giờ là trở thành là một cái thứ công ty đầu tư for technology, but then we apply it to the hospitality industry. Sử dụng những cái vấn đề liên quan tới công nghệ để mà áp dụng vào trong cái ngành thực phẩm làm ăn. Vox Kitchen has expanded. Soup Little Bar, we're opening another locations. So we have about 10 brands right now. We're opening chúng tôi có 10 tiệm khác nhau. Sushi restaurants coming up. Và sẽ mở thêm những cái như là sushi, nhà hàng sushi. Và có 4-5 tiệm, 4-5 tên gọi là thương hiệu chúng tôi sẽ mở ra nữa. I think when we first started, we had 22 employees in 2014. Bắt đầu thì chúng tôi 2014 tôi có 22 nhân viên. Năm 2014 giờ đây thì chúng tôi có 700 nhân viên. Talk about big talents, right? Young. You guys are fantastic.
Right now, I'm going to have a few questions for you guys. And I'm going to start with Anne. Can you share with us some of the tips how you were able to break into the mainstream, get into Nordstrom, for example? I would Câu hỏi đặt ra là cho chúng tôi biết làm sao có thể gọi là xông vào được cái thị trường gọi là chính nguồn của Hoa Kỳ. The customers know, like the customers, they're very smart. They follow trends. They know what's sincere, what's passionate, like behind the brand, and don't like. So a lot of celebrities would start beauty brands and skincare lines, and turned out to not be a success because of not being able to differentiate their brand with the masses. Or Tôi biết I would rằng là say có nhiều that người my first advice would be like find your niche, so find what's different ca sĩ about you. hay là những người mà nổi tiếng thường hay có muốn mở một cái sản phẩm cho riêng họ về mỹ phẩm đó, nhưng mà rồi cũng không thành công. Tại vì sao? Tại vì họ không có phân biệt được cái sản phẩm của họ với những sản phẩm tương tự trên thị trường. Going out there fundraise and then to find out that the customers don't want any of it. Very interesting. If you guys are interested in how to raise funds for investment, we have a session this afternoon. It's going to be very good. And Danny, I got a question for you. What are some of your challenges when you brought some fish sauce to the mainstream? Hỏi anh sản xuất nước mắm thì anh ra mặt nước mắm sơm ở nước Mỹ á, một chuyện mà khó nhất là education. Khách hàng người ta đã quen ăn một loại nước mắm 20-40 năm nay rồi, thì lúc mà người ta thử nước mắm lần đầu, nước mắm truyền thống hay nước mắm nguyên chất, thì người ta không hiểu tại sao nó tastes a certain way or smell a certain way. And so for us, the challenge has always been just to share cái chuyện về cái văn hóa về nước mắm, về lịch sử của nước mắm. Rồi she mentioned is that the customer they know the difference, they attract to the story and the passion. Thì Danny feel là chỉ có mấy cái cách đó thì mình mới differentiate ourselves from mấy cái thương hiệu lớn khác để mình có đường để kiếm thị trường. Yeah. Very good, thank you. So then, Chef, during COVID, how many restaurants did you have then? Right before COVID, I believe we had about 4. 4, and now you have 10. Trước How were you Covid able to thì chúng tôi survive có that? 4 What were công some of the ty, things giờ that đây you thì did cũng có to 10 công ty. kinda prove yourself? Vậy thì làm sao mà có thể sống sót qua đại dịch như vậy? Double down on hiring. So staffing was one of the key points that we felt that because Cái lực lượng nhân viên chính là cái lực lượng mà chúng tôi cho rằng đó là right dẫn before tới thành công. COVID happened, the first lockdown happened. So it's about, I would say, January or February. That's when all of the news start happening. And so I had a meeting with all the managers. It's about 20 of us, and we sit around the corner, and we talked about what will be our strategy coming in. And so looking back at history and look at all the pandemics and all of the major effects of the economy, we did a study a little bit, and we felt that this time around we actually might be able to come back faster than we think. And so we're taking a bet that with the industry probably going to take a nosedive very strongly right after the shutdown was ever going to be announced, which they did announce in March. And so we felt it's really weird if you go into any market. It's all of the markets in the world. If you go into any market, if it's on sale, everybody's getting a line to go to that market, right? So, except for the stock market. The stock market is the only market when everything is on sale and everyone freaked out, right? And so at that time, we knew that the consumer is going to stop spending for a little bit. Everyone's going to got freaked out. Trở lại cái thời kỳ mà đại dịch, anh biết rằng là coi như là khi đó mọi người sẽ hết bớt xài vì mọi người đang lo lắng. At that time, we were preserving a lot of cash, waiting for the announcement to happen. And so the moment that the announcement happens, within that first 3 months of the announcement, so from March to June,
we actually doubled the amount of staff that we have. Từ tháng 3 at that tới time we tháng still 6 running each of the restaurant. chúng I tôi think we chuẩn bị, lose và about, lúc đó chúng tôi we lost gọi là about 20 something to $30,000 a nhân month. đôi cái lực lượng nhân viên của But chúng we were tôi. willing to take that risk because we knew if the economy actually going to bounce back, Chúng or we have tôi to đã chấp nhận mạo hiểm vì biết rằng là which nếu we mà knew that was going to happen nền kinh tế anyway. quay trở lại thì There's chúng tôi đã zero sẵn sàng. chance that, you know, the Fed is going to just let the economy just nosedive forever. So we took all the cash out. We actually took a loan out, and we actually Chúng tôi đã lấy hết tiền ra, during that time lấy hết to double the amount of staff. gọi là Because we những knew cái that món when nợ the ra companies come back in, whoever mà has trông the đợi. most amount of staff would win, not the most amount of money. Và lúc đó thì ai là có nhiều nhân viên nhất sẽ thắng, chứ không phải là có nhiều tiền nhất là sẽ thắng. Tại vì nếu mà không có nhân viên thì không thể nào mà cung cấp dịch vụ được. So with the retail business, they have a product. That's a product sales. For us, it's a service sales. So we only selling service. Các bạn kia thì là phải có sản phẩm để mà right? I mean, bán, còn chúng tôi là cần phải có dịch vụ để bán. And phở. Now, how do we take that and turn that into a hospitality industry instead of just selling a product, selling a bowl of phở, selling những món rất là bình thường như là phở, cơm chiên, So chúng tôi muốn phải sử dụng cái đó làm sao để mà chuyển thành một cái thứ gọi là dịch vụ cao cấp. Young talented chefs are actually being let go. And so by thinking about that, we were acquiring a lot of them during that time. Tôi biết rằng là rất nhiều And người during August, when the đầu economy bếp started to giỏi trẻ kind of bị stabilize a cho little nghỉ bit, việc lúc đó, you và know, lúc đó là chúng tôi everyone started to là open cái lúc up. mà chúng tôi nhận họ vào. That's when we have the most amount of staff. And so I think staffing was one of the key point. Cho nên We took a tôi big tóm risk, lại là tôi cho rằng took a là loan cái lực out lượng at nhân that viên time. là So- chính là cái lực lượng mà And we all talked làm about cho it. chúng tôi Like, thành công. Chúng tôi phải if mượn tiền at để that mà time- trả cho họ. Our calculation was wrong by just 3 months. We were completely out of cash. Lúc đó là chỉ có một cái sai lầm là lúc đó về vấn đề tiền bạc đó, thì trong vòng 3 tháng thôi chúng tôi đã hết sạch tiền. Very good. And what are some of your, maybe share with us like the challenges in a startup, especially yours during COVID? During COVID, we didn't really experience a lot of challenges. A lot of people stayed home. People start taking care of their skin. That Cô was An actually one Oliver of Nguyễn đang our giới biggest thiệu growth. về đang nói về cái thời Was gian from mà the Covid của cổ như thế nào. 2020, we grew 6 times. And so, but the overall challenge, I would say in the beginning, building House of M was finding the chemists, the manufacturers, the people that would willing to work with you on something so brand new. We basically I wanted to supply the manufacturer the medicinal quality saffron, ask them to extract in-house, and then infuse all of our formulas. And I also want to work with chemists that know how to formulate with clean ingredients, formulate with a preservative system that is not paraben, or having any chemicals that could be harmful to your skin or your health. And that is very challenging because the industry is so old school, and a lot of chemists, they're much older. So to find somebody that can be able to work with you, I would say it takes a lot of persistence and a lot of staying your ground, knowing what you want, and have the knowledge that, or believe in yourself that that's what you want. Because at the end of the day, a lot of people will tell you no, a lot of people will tell you it's not gonna happen, it doesn't work, what you want is not possible. And also as a female, and an Asian female at that, it's extremely difficult to be firm, respectful, but firm, and still get things done. So I would say the challenges is that. It's like in the beginning, building the formulation, the foundation of House of M. But because I knew exactly what I wanted, I know the market Tôi nghĩ very rằng well. cái That was cái the vấn đề point khó of khăn nhất difference là for cái us. And I'm
xây dựng được công thức cũng như là xây dựng cái nền tảng của công ty. I know what's on the market. I know what Tôi will biết set us hiểu được apart. rõ ràng And là that cái was like how về vấn đề to thị success. trường. And that was what changes buyers' mind, customers' mind as soon as they touch and feel and try our products. Và cái sản phẩm của chúng tôi Danny. sẽ thay đổi được cái suy Very nghĩ của good, khách Danny. hàng What's the new khi họ opportunities you see sử coming dụng after the vào cái sản phẩm của pandemic? chúng tôi. Sau pandemic thì Danny thấy là mấy công ty nào mà đã vượt qua pandemic rồi thì là rất mạnh nhiều hơn lúc trước. Xong rồi mấy công ty mà I guess you can say pretenders nó cũng rớt đi từ từ rồi. So I see that sản phẩm từ Việt Nam bán qua Mỹ không là chỉ ở Mỹ thôi nữa, nhưng mà giờ mình sống in a global world, right? I think a lot of brands they start out starting local, but the difference between the successful ones is that they start local but they think global. I think the brands working in Vietnam have looked to setting up shops here in America as well. And from cái làm ăn của Danny với nước mắm Sơn thì công ty mình cũng có cơ hội để hợp tác và làm official distributor for Saigon Beer, Trung Nguyên Coffee, and we hope that could be a bridge to help startups, whether in Vietnam or in America, that has a heart for nước mình, or có I like to say có máu người Việt ở trong đó mà muốn kinh doanh á. Thì Danny mong là cái tập đoàn của Sun Foods có thể mentor, or at least I like to say chia sẻ mấy cái mistake mà Danny đã làm để không có phải vượt qua mấy cái challenges đó. Yeah. Thank you so much, VBI Global members. We have a lot of people that's sẵn có looking những to cái điều chia distribute sẻ products here in the tránh US được and những cái especially điều to the mà mainstream. bên So phía anh ấy check out and talk to đã gặp phải. Danny. Any other last words, you guys? Chef Việt? Well, thanks for having us. Just the fact that all three of us sitting up here is a testament of the community support, mainly. And to be completely honest, our story would have never happened in any other country, right? So it's not about our story that we're sharing here, but the story of the support of the community, the support of your community, and the support of our customer, that really set us apart. And I feel like, if there's anything to think of, the future is bright, especially in Orange County. Thank you very much. I'd like to invite anh Vinh or Hoa Chan to come up to present the plaques to our speakers, please. You guys can stand up. And everybody, please give them a round of applause. They've been fabulous. Thank you Đó là so chia much. sẻ của We're going to be following you doanh guys. trẻ, rất trẻ, We're going to một hear người làm follow-up về nước mắm, stories. một người làm về mỹ phẩm và một người làm về nhà hàng. Xin mời Mindy. Thank you so much. And I believe it's almost time for lunch. Đây là một cái buổi gặp gỡ các doanh nhân ở nhiều nơi ngay tại Little Saigon. Có thể nói là cũng là một cái sự kiện lần đầu tiên được tổ chức như thế So này. now we're going to break for lunch. So we hope all of you will be staying with us. And there's opportunities for Mr. Jahe to network because we have quite a few